Sau khoảnh khắc rời khỏi cơ thể và trở lại, bà Matilda cảm thấy mọi thứ đã thay đổi mãi mãi. Bà không còn là một nữ y tá hay thông dịch viên đơn thuần nữa. Bà cảm nhận được một mối liên kết sâu sắc với Errol, như thể hai người là những linh hồn cùng loài, những người bạn tri kỷ từ kiếp trước. Bà cảm thấy an toàn, gần gũi, ấm áp, như đang ở nhà bên một người thân đáng tin cậy nhất. Errol nhận ra sự bối rối vẫn còn trong lòng bà Matilda về khái niệm linh hồn bất tử. Vì vậy, cô bắt đầu bài giảng đầu tiên một cách rõ ràng, sâu sắc và lạnh lùng. Errol truyền suy nghĩ cho bà Matilda. Lý do ta đến trái đất lần này và hoạt động trong khu vực của phi đội máy bay ném bom số 509 là do lệnh trực tiếp từ cấp trên trong lực lượng diễn chinh The Domain. Ta được cử đến để điều tra vụ nổ vũ khí hạt nhân tại New Mexico. Cấp trên muốn thu thập dữ liệu và thông tin từ bầu khí quyển để đánh giá mức độ bức xạ và tác hại tiềm ẩn đối với môi trường trong khu vực. Trong lúc thực hiện nhiệm vụ, tàu vũ trụ của ta bị sét đánh trúng, gây ngắn mạch hệ thống và mất kiểm soát, dẫn đến vụ rơi. Errol tiếp tục giải thích chi tiết về công nghệ của mình. Tàu vũ trụ và những cơ thể búp bê của chúng ta sử dụng đều được chế tạo từ vật liệu tổng hợp cao cấp, với hệ thống thần kinh điện cực kỳ nhạy cảm. Đây chỉ là công cụ một lớp vỏ bên ngoài. Mỗi ESP có một tần số sóng điện từ riêng biệt, giống như một mã nhận dạng vô tuyến. Không có hai tần số hoặc cơ thể búp bê nào hoàn toàn giống nhau. Cơ thể búp bê hoạt động như một máy thu, cho phép ESP điều khiển nó hoàn toàn bằng suy nghĩ. Khi không cần nhiệm vụ, chúng ta có thể rời khỏi cơ thể và tồn tại thuần túy dưới dạng linh hồn để hoạt động suy nghĩ, giao tiếp, du hành, tồn tại mà không cần đến một cơ thể. Tàu vũ trụ cũng được thiết kế tương tự. Nó kết nối trực tiếp với tần số của từng thành viên phi hành đoàn. Vì vậy, con tàu có thể được vận hành chỉ bằng ý nghĩ hoặc năng lượng do các ESP phát ra. Nó thực sự là một hệ thống điều khiển trực tiếp, rất đơn giản, không cần bảng điều khiển phức tạp hoặc thiết bị điều hướng trên tàu. Chúng hoạt động như là một phần mở rộng của ESP. Khi tia sét đánh vào tàu vũ trụ, điều này gây ra sự ngắn mạch và do đó ngắt kết nối ESP khỏi sự điều khiển với con tàu trong giây lát, dẫn đến vụ tai nạn. Errol sau đó tiết lộ thông tin quan trọng về bản thân và tổ chức của mình. Ta là một phần của nền văn minh vũ trụ vĩ đại mang tên lực lượng vĩnh chinh The Domain. Nền văn minh này kiểm soát một vùng không gian khổng lồ, chiếm khoảng 1/4 diện tích toàn bộ vũ trụ vật chất, bao gồm vô số thiên hà, ngôi sao, mặt trăng, hành tinh và tiểu hành tinh. Nhiệm vụ của ta trong lực lượng này là bảo vệ, kiểm soát và mở rộng lãnh thổ tài nguyên của The Domain. Trái đất nằm trong khu vực mà The Domain đang quan tâm chiến lược, đặc biệt là vành đai tiểu hành tinh nơi họ sử dụng làm các trạm vũ trụ. Errol cũng ám chỉ rằng vẫn còn tàn dư của một đế chế cổ xưa Empire đang hoạt động bí mật trong hệ mặt trời, và họ là kẻ thù lớn của The Domain. Errol không ngần ngại so sánh hoạt động của The Domain với những gì con người từng làm trong lịch sử. Cô nói rằng cách The Domain chiếm giữ và kiểm soát các vùng không gian mới rất giống với các nhà thám hiểm châu Âu thời kỳ khám phá. Họ khám phá ra những vùng đất mới, tuyên bố chủ quyền nhân danh giáo hoàng và các vị vua châu Âu được hưởng lợi từ tài sản chiếm đoạt được từ các cư dân bản địa. Errol đặc biệt đề cập đến trường hợp của Tây Ban Nha. Cô kể rằng nhà vua Tây Ban Nha từng hối hận vì sự tàn bạo của quân đội mình đối với người bản xứ. Ông ta sợ bị thần linh trừng phạt, nên yêu cầu giáo hoàng soạn ra một văn kiện nổi tiếng mang tên The Requirement, lời yêu cầu, được cho là sẽ đọc cho từng cư dân bản địa mới gặp. Bản tuyên bố này được đọc cho người bản địa mỗi khi họ tiếp xúc. Nội dung đại ý là các người phải chấp nhận Chúa và quyền lực của nhà vua Tây Ban Nha, nếu không sẽ bị coi là kẻ thù và bị tiêu diệt. Ông ta đã sử dụng bản tuyên bố này như một sự biện minh để tịch thu đất đai và tài sản của họ thông qua binh lính và các linh mục của giáo hoàng. Rõ ràng, về mặt cá nhân, Đức Giáo hoàng không có bất kỳ cảm giác tội lỗi hay trách nhiệm nào trong vấn đề này. Errol mỉa mai nói: Dù người bản xứ chấp nhận hay từ chối, nhà vua vẫn dùng bản tuyên bố này làm cái cớ hợp pháp để cướp đất, cướp của, tàn sát và nô dịch hóa họ. Còn giáo hoàng thì hoàn toàn vô cảm, không một chút day dứt hay trách nhiệm. Errol cho rằng đó là hành vi hèn nhát. Không có gì ngạc nhiên khi đế chế Tây Ban Nha sụp đổ nhanh đến vậy.
Chỉ sau vài năm, nhà vua băng hà và đế chế của ông ta bị các quốc gia khác đồng hóa. Cô nhấn mạnh rằng The Domain không làm như vậy. Các nhà lãnh đạo của The Domain chịu trách nhiệm hoàn toàn với mọi hành động. Họ không viện cớ, không đổ lỗi cho thần linh và không sợ hãi bất kỳ quả báo nào. Họ không hối hận, họ không sợ thần thánh, họ chỉ hành động. Errol tiếp tục tiết lộ. Đối với The Domain, trái đất và toàn bộ hệ mặt trời này là một khu vực quan trọng trong chiến lược mở rộng. Dành đai tiểu hành tinh gần trái đất là vị trí chiến lược cực kỳ quý giá. Nó được dùng làm những trạm vũ trụ trọng lực thấp. The Domain đặc biệt quan tâm đến mặt trăng, vành đai tiểu hành tinh, tàn tích của một hành tinh bị phá hủy hàng tỷ năm trước, sao hỏa và sao kim. Họ đã và đang xây dựng các cấu trúc hình vòm được tổng hợp từ thạch cao hoặc các căn cứ ngầm dưới lòng đất được bao phủ bởi các tấm chắn lực điện từ để làm nơi hoạt động của các lực lượng của The Domain. Errol khẳng định rõ ràng. Khi The Domain chiếm được một khu vực không gian, khu vực đó lập tức trở thành tài sản chính thức của The Domain. Trạm vũ trụ gần trái đất có giá trị lớn vì nó nằm dọc trên tuyến đường mở rộng quan trọng hướng về trung tâm ngân hà. Tất cả thành viên The Domain đều biết rõ điều này, ngoại trừ cư dân trái đất. Errol tiếp tục tiết lộ một sự thật lạnh người về chiến lược của The Domain với trái đất. Trong việc chiếm lĩnh trái đất, các nhà lãnh đạo tối cao của The Domain đã chủ động chọn không công khai sự tồn tại của mình với cư dân bản địa, tức là loài người chúng ta. Họ quyết định sẽ chỉ tiết lộ khi họ cảm thấy thời điểm phù hợp. Hiện tại, việc để nhân loại biết đến sự tồn tại của lực lượng viễn chinh The Domain là không cần thiết về mặt chiến lược. Vì vậy, cho đến nay, sự hiện diện của họ vẫn luôn được che giấu cực kỳ cẩn thận. Lý do thực sự đằng sau việc che giấu này sẽ được tiết lộ sau. Nghĩa là, The Domain đang âm thầm kiểm soát và quan sát trái đất từ rất lâu. Họ coi trái đất như một vùng đất quan trọng trong kế hoạch mở rộng lớn của mình. Và họ chưa muốn cư dân bản địa, tức là chúng ta, biết về sự tồn tại của họ. Đây không phải là sự tiếp xúc hòa bình. Đây là một cuộc chiếm lĩnh chiến lược. Đang dần hé mở bức tranh thực sự về trái đất, một hành tinh không chỉ bị Empire kiểm soát từ xa, mà còn đang nằm trong tầm ngắm chiến lược của The Domain. Những gì cô sắp nói tiếp theo sẽ còn kinh hoàng hơn rất nhiều. Bạn còn dám nghe tiếp không?